Chào mọi người đến với kênh của Huga, mình là Hùng. Thì trong video hôm nay mình sẽ chia sẻ những cái mẫu chậu phổ biến của hãng Shigeru. Và đây là những cái chiếc chậu dường như là được rất là nhiều người lựa chọn, bởi vì cái thông số, cái kích cỡ của nó khá là phù hợp với chúng ta. Đầu tiên đó chính là chiếc chậu dành cho những căn hộ, những căn bếp có diện tích nhỏ, có tên là IKK. Thì chiếc chậu này với chiều dài là 65cm, chiều rộng là 53cm và chiều sâu chiếc chậu này là 18cm. Bản thân chiếc chậu này được trang bị một cái hố xả rời với đường kính là 181, thì nó được rất là nhiều người có diện tích bếp nhỏ lựa chọn và ưu tiên. Cái chậu thứ hai hay còn gọi là chậu bestseller, đây là chiếc chậu bán chạy nhất với số lượng bán cực kỳ nhiều nha mọi người. Vì sao nó được bán nhiều? Lý do đầu tiên đó chính là chiếc chậu này được trang bị một cái bộ xả liền khối, giúp cho cái việc vệ sinh chậu được dễ dàng hơn. Và cái thứ hai là cái chiều dài của chậu là 81cm và chiều rộng là 52. Đây là một kích thước khá là phổ biến với những căn bếp Việt Nam của chúng ta. Và cái ưu điểm tiếp theo đó chính là chiều sâu của chậu là 20cm với mọi người. Đây, thì với những cái điểm cân đối thì giúp cho chiếc chậu này được rất là nhiều người ta lựa chọn. Và cái điểm mình thích ở trong những cái dòng chậu bo cong như này thì chiếc chậu này được trang bị hố xả liền khối. Mọi người có để ý nè, trên thị trường dường như là không có đơn vị nào hiện tại đang có những cái bộ xả liền khối như hãng Shigeru này nhé. Và tiếp đến là chiếc chậu này được trang bị gì ạ? Một cái lỗ vòi được khoét sẵn nè. Bên này chúng ta có thể lắp thêm lọc nước, khoan thêm một lỗ nữa. Ở giữa thì nó sẽ trang bị một cái rổ đựng xà phòng bên phải của nó, hoặc là bên trái chúng ta có thể để một cái rổ ráo nước hoặc là một cái thớt. Đối với chiếc chậu này thì chúng ta có thể mua thêm nhé. Đó, mọi người để ý nè, đây là chiếc chậu có tên là FCM DKFS, là chiếc chậu bán chạy nhất. Và tiếp đến, ai yêu thích kích thước rộng rãi, hai vợ chồng cùng thao tác thì chiếc chậu của chúng ta dài 1m. Đây là chiếc chậu là FCG KFS với một cái chiều dài lên tới 1m, chiều rộng của nó là 52 và nó được trang bị một cái hố xả ở vị trí trung tâm lên tới đường kính là 181mm. Thì với cái ưu điểm lớn nhất của nó đó chính là rộng rãi, hai người cùng thao tác. Thì mọi người thấy đó, cái chiều dài của nó thì cực kỳ thoải mái, nhưng mà cái giá thành của nó thì cực kỳ hợp lý. So với những chiếc chậu trên thì giá thành của nó không có chênh lệch bao nhiêu đồng cả, nhưng nó đem lại một cái chiều dài cực kỳ sướng. Nếu có diện tích thì đây là chiếc chậu rất hợp lý để chúng ta lựa chọn. Nếu như một khách hàng người ta dùng một cái vòi này nó không đáp ứng được đủ thì chúng ta có thể trang bị thêm một cái vòi bên này, và hai người mỗi người sử dụng một cái vòi riêng lẻ và một cái phụ kiện riêng lẻ, thì cái chiếc chậu này nó vẫn đáp ứng được cái sự cực kỳ thoải mái. Như mọi người biết đó, với chiếc chậu 1m này thì trên thị trường rất ít có chiếc chậu nào một hố to như này với mọi người. Đó, ai yêu thích rộng rãi, to và giá hợp lý thì đây là chiếc chậu FCG KFS rất hợp lý để chúng ta lựa chọn. Chiếc chậu này có tên là IBDK. Bản thân chiếc chậu này là một trong chậu là có diện tích bo tròn các góc, tất cả các thành cạnh của nó, nhìn các cạnh góc của nó khá là dễ chịu về mặt bố cục, đúng không ạ? Nên là chiếc chậu này những ai mà gọi là có cái bếp chiều cao ở mức độ là thấp, đứng mà chúng ta thoải mái muốn thoải mái thì đương nhiên là cái chiếc chậu này sẽ đáp ứng được, bởi vì chiều sâu của cái đáy chậu nó là 18cm với mọi người, nên là phù hợp với những căn bếp có chiều cao thấp thì chúng ta lựa chọn nó khá là hợp lý. Cái điểm thứ hai là các vị trí bo góc ở trên rồi, mọi người thấy không ạ? Hai bên nó sẽ đều nhau, nó dẹt ra, giúp cho chúng ta có một cái cảm giác là cái lòng chậu này, cái diện tích sử dụng chúng ta nó rất là rộng, nhưng cái chiều dài của nó chỉ là 81cm thôi. Đây là một kích thước rất là phổ biến. Và điểm cân đối của chiếc chậu này giúp cho người dùng có một cái lòng chậu rộng rãi nếu như không gắn bất cứ phụ kiện gì lên hết. Còn nếu chúng ta gắn phụ kiện thì nó sẽ có một vị trí phụ kiện nằm ở vị trí giữa như kia. Đấy, chiếc chậu này là chiếc chậu rất đẹp về mặt ngoại hình và khá là cân đối. Và bản thân chiếc chậu này cũng được trang bị một cái hố xả liền khối với mọi người. Đây cũng là ưu điểm vô cùng lớn để giúp cho khách hàng người ta thường xuyên lựa chọn chiếc chậu này. Đấy, nên là nó nằm trên vị trí này thì đều có lý do của nó cả, và là cũng là chiếc chậu bán chạy rất là nhiều ở thị trường hiện nay. Rồi, tiếp tục là hai cái mẫu chậu hình chữ nhật. Thì đầu tiên mình sẽ nói về mẫu chậu này. Thì đây là mẫu chậu giá thành cao nhất mọi người. Bản thân chiếc chậu này có tên là LEGSM K3FS. Thì đây là chiếc chậu cao nhất, đắt tiền nhất, thì nó phải sở hữu được những cái ưu điểm gì, đúng không ạ? Về ngoại hình thì đây là một chiếc chậu có hình chữ nhật, nhìn nó rất là sang trọng, phù hợp với những căn bếp hiện đại. Cái điểm tiếp theo đó chính là một cái bộ xả liền khối.
Thì mình nói rồi đó, những cái chiếc chậu được trang bị bộ xẻ liền khối thì giá thành của nó lúc nào cũng cao, và được lắp trên chiếc chậu hình chữ nhật này thì điều đó không hề đơn giản. Mọi người có thể tìm khắp trên thị trường, dường như là không có hãng nào đang có bộ xẻ liền khối đối với chiếc chậu hình chữ nhật mà vật liệu kim loại như này. Thì đó là cái điều mà bản thân mình tìm thấy được. Cái thứ hai nữa là sao ạ? Chiếc chậu này được trang bị tới 2 cấp lọc và một nắp chặn rác được nằm gọn bên trong này. Cái điểm này nó đem lại cái sự thẩm mỹ và tiện nghi cho cái người sử dụng. Ngoài ra thì inox của những chiếc chậu này thì nó dày hơn ở độ dày đang là 1mm. So với những chiếc chậu này thì nó chỉ có 0.7 thôi, nhưng chiếc chậu này có độ dày là 1mm. Bản chất của những chiếc chậu inox dày như này nó sẽ giúp cho đầm hơn, cứng cáp hơn. Mà riêng về cái chất lượng của những chiếc chậu Shigeru này, nó được trang bị được sử dụng những cái loại thép Nippon nha mọi người. Nippon là một hãng chuyên cung cấp thép lớn nhất tại Nhật Bản đó, nên là hãng Shigeru này sẽ sử dụng thép Nippon để làm nên những chiếc chậu. Và chiếc chậu này có giá đắt là bởi vì sao? Nó là một cái trạm sơ chế được tích hợp những cái thanh trượt như này. Những thanh trượt được hàn lên trên chiếc chậu này, được hàn với mọi người. Công nghệ hàn của Nhật thì mọi người biết rồi đó, thuộc dạng rất là đẳng cấp. Nhưng mà cái điểm thẩm mỹ của nó thì cũng khá phải gọi là chúng ta phải cân nhắc và chú ý đó, bởi vì nó rất là đẹp. Từng cái đường hàn này nó sẽ thẩm mỹ, rất thẩm mỹ. Và cái điểm mà mình thấy những cái thanh trượt này đến ngày hôm nay mình vẫn công nhận nó đẹp và chất lượng là gì? Là cái bảng của nó rất là rộng. Cái bảng của những thanh trượt này nó khá là rộng. So với một số hãng thì người ta dập trực tiếp luôn. Đương nhiên cái dập trực tiếp thì nó liền mạch, nhưng mà sao ạ? Cái trải nghiệm sử dụng nó cực kỳ tệ. Nó không thể bằng những cái thanh trượt có diện tích rộng như này được. Mọi người biết rồi đó, cái phụ kiện khi mà chúng ta đặt lên, cái đầu tiên là trượt cho nó thoải mái. Cái thứ hai nó phải đủ cái độ rộng để chúng ta ghé cái phụ kiện lên một cách an toàn và dễ chịu. Thì chiếc chậu này đáp ứng được những cái thanh trượt được hàn lên một cách thẩm mỹ và rất là đẹp nha mọi người. Tiếp đến một cái điểm mà chúng ta phải chú ý. Thông thường một số chiếc chậu thì ở trên nó rộng, nhưng mà khi mà đâm xuống dưới thì cái góc của nó sẽ nhỏ lại. Nhưng mà riêng vào chiếc chậu này thì sao ạ? Góc trên rộng, xuống góc dưới vẫn rộng. Nó không bị bóp lại theo hình hay là hình thang. Riêng chiếc chậu này thì nó đảm bảo từ trên xuống dưới đều đủ độ rộng hết. Đấy. Và cái góc này là góc R15, một trong những cái góc cực kỳ bé. Rất là nhiều hãng hiện nay người ta làm thì cũng chỉ đạt ở R18 tới R20 thôi, không thể được như cái góc này. Thì khi mà được những góc như này á, thứ nhất là gì ạ? Ép phụ kiện vào thì nó sẽ sát thành, sát cạnh, sát góc, rất là đẹp và thẩm mỹ. Thì cái giá trị của nó nằm ở những cái điểm đó. Rồi tiếp đến là gì ạ? Tất cả những vị trí góc này khi người ta dập ra thì đa phần đều là vẫn còn giữ nguyên những cái phần hạt rất là tinh tế. Sau một số hãng khác thì người ta dập ra thì người ta không thể giữ nguyên được cái phần hạt này ở các vị trí góc. Rồi điểm tiếp theo thì đây là mẫu chậu có cái bề mặt hạt giúp cho xuôi nước được tốt và dễ dàng vệ sinh và hạn chế trại xước. Thì đó, rất là nhiều ưu điểm được tích hợp trên cái mẫu chậu này. Và cái điểm mình thấy một điều là những cái căn bếp hiện đại thì người ta thích lắp âm, và lắp âm thì cái vòi cũng sẽ được khon trên mặt đế nha mọi người. Thì chiếc chậu này nó không có lỗ vòi trực diện lên, nhưng mà sẽ có những lỗ như này để chúng ta khon và lắp đặt lên. Nó đẹp và cân đối. Chiều dài chiếc chậu này đang là 81cm, chiều rộng của nó là 46 và chiều sâu của lòng chậu là 20cm. Thì bản thân chiếc chậu này được trang bị một cái rổ xà phòng có thể móc lên trên những cái vị trí móc như này. Bên trái hoặc bên phải đều được, rất là linh hoạt. Cái điểm thứ hai là gì? Nó được trang bị một cái rổ đi cùng, gọi là rổ tặng cùng. Tiếp đến là những cái tấm thớt, những cái chậu nhỏ bằng inox để chúng ta có thể mua rời. Nếu như trong nhu cầu chúng ta mà chúng ta cần thêm thì chúng ta có thể mua bổ sung thêm. Còn nếu không cần thì có thể là tối giản nó đi. Nhưng một khi cần thì chúng ta có thể trang bị được tầng trên, tầng dưới và tầng trên bề mặt, gọi là 3 tầng trượt. Mà hiện nay 3 tầng trượt được người ta gọi là một cái trạm sơ chế đầy đủ, giúp cho cái người nội trợ người ta đa nhiệm hơn trong quá trình sử dụng. Rồi tiếp đến là cái chậu bên dưới. Thì về chiếc chậu này thì nó cũng khá giống chiếc chậu trên, nhưng nó có một số cái điểm khác biệt. Đầu tiên đó chính là về chiều dài. Thì chiếc chậu này được trang bị chiều dài là 87,5cm, thì nó dài hơn so với chiếc chậu trên khoảng tầm 6cm. Thì ai mà muốn chiếc chậu hình chữ nhật, thích kiểu hình chữ nhật nhưng mà trang bị cái độ dài, thì chiếc chậu này nó vô cùng lý tưởng. Tiếp đến là chiếc chậu này nó sẽ có giá thành thấp hơn so với chiếc chậu trên. Lý do nó được trang bị một cái hố xả rời với đường kính là 181, và tầng rãnh trượt của nó thì nó cũng đa dạng, 1 tầng, 2 tầng hoặc là không có tầng nào hết, thì tùy vào nhu cầu chúng ta lựa chọn. Nhưng mà chiếc chậu này nó sẽ có chiều dài là 87,5cm, chiều rộng là 46
và chiều sâu của lòng chậu là gì ạ? Là 20 cm. Thì với cái kích thước này nó cũng khá là cân đối, nó cũng tương tự như chậu trên, nhưng ai yêu thích nó dài hơn, hai người cùng thao tác trên chiếc chậu này thì nó vẫn đáp ứng được tốt cho mọi người. Đó, chúng ta muốn giá thành nhẹ hơn thì có thể là chọn cái hố rời này, còn muốn chiếc chậu mà đẹp nhất, chất lượng nhất, tốt nhất thì cứ chiếc chậu LE GSM K3FS này mà chúng ta lựa chọn. Thì đó là 6 mẫu chậu mà mình thường xuyên tư vấn cho khách hàng để chúng ta cân nhắc và lựa chọn. Đương nhiên là những cái chiếc chậu mà đẹp, chất lượng thì giá thành nó không bao giờ rẻ. Và bản thân mình nói một điều luôn là những chiếc chậu này nó được trang bị một cái bộ sẻ có thể sử dụng được cực kỳ lâu dài và dễ dàng vệ sinh. Thì đó là ưu điểm tuyệt vời của những chiếc chậu rửa Nhật. Người ta làm ra những cái bộ sẻ thì người ta đều tính toán tới yếu tố là dễ vệ sinh và tuổi thọ, và những cái rong su nó không bị giãn nở sau khi mà chúng ta dùng nước lạnh và nước nóng nha mọi người. Thì đó, mọi người thấy rồi, 6 cái chậu mình trưng bày đây là 6 cái chiếc chậu phổ biến, kích thước đa dạng, đáp ứng được những căn bếp từ nhỏ, trung và to. Thì chúng ta xem thử căn bếp mình diện tích như nào thì chúng ta lựa chọn cho cân đối nhé. Rồi tiếp tục ở series là 6 chiếc chậu này thì mình sẽ chia sẻ cho mọi người thêm những cái mẫu vòi chúng ta có thể cân nhắc lựa chọn, và đây cũng là những sản phẩm của Nhật luôn. Thì đầu tiên đó chính là những chiếc vòi cổ cao như này. Đây là chiếc vòi cổ cao nè. Tiếp đến là chiếc vòi cần ngang, và sau cùng là chiếc vòi thấp. Thì 3 mẫu vòi này là 3 mẫu vòi của hãng KVK thường được mình chia sẻ và giới thiệu cho khách hàng. Thì mỗi cái vòi thì nó có ưu và nhược điểm riêng. Nói về ưu điểm thì chắc hẳn là rất là nhiều, còn nói về nhược điểm thì chỉ có cái giá của nó hơi cao hơn. Nhưng mà thực sự câu chuyện ở đây không phải là về giá thành cao, mà quan trọng chúng ta thấy được những ưu điểm đó nó có tương xứng với giá thành của sản phẩm hay không. Về chiếc vòi cao này thì nhìn nó khá là sang và cân đối, nó hợp với những chiếc chậu hình chữ nhật. Còn về chiếc vòi cần ngang này thì chậu hình chữ nhật hay là chậu hình bầu thì nó đều đáp ứng được yếu tố thẩm mỹ. Nó rất là dễ phối đối với những chiếc chậu có nhiều kích thước khác nhau. Còn riêng vào chiếc vòi lùn này thì câu chuyện ở đây là gì ạ? Chúng ta sẽ đem lại một cái trải nghiệm sử dụng thực tế nhất, nhưng mà bù lại cái thẩm mỹ của nó thì nó cũng hơi kém. Nhưng mà thực tế và trải nghiệm ok thì 3 mẫu vòi này đều có trải nghiệm rất là tốt. Về cái áp lực nước thì bản thân những chiếc vòi này được trang bị đường dây khá là lớn. Tiếp đến là gì ạ? Những cơ chế chuyển đổi nước nè. Đó. Những hai vòi này thì chuyển đổi nước ở cái vị trí đầu, nhưng vòi này thì chuyển đổi nước bằng công tắc này thì nó sẽ chuyển đổi chế độ nước là một dòng chảy thẳng hoặc là chế độ nước hoa sen. Còn về rút dây thì mọi người thấy rồi đó, vòi nào thì cũng được trang bị cái yếu tố rút dây để dễ dàng cho chúng ta sử dụng. Thì những cái mẫu vòi này mình đã có cái video chia sẻ riêng lẻ rồi, mọi người hình dung ạ, chia sẻ chi tiết từng mẫu vòi riêng để chúng ta có thể tìm xem trên kênh để thấy được cái mẫu vòi nào nó phù hợp với chúng ta. Nếu chúng ta yêu thích mẫu vòi này thì tên của nó là KM6101EC, mẫu vòi này có tên là KM5021T và mẫu vòi này là KM6061EC. Đấy, 3 mẫu vòi KVK có thể kết hợp với những chiếc chậu Shigeru bên kia. Thì đây là dường như là những cái bộ đôi, khi người ta đã ưu tiên một cái gì ạ? Một cái chậu chất lượng thì cũng đồng hành luôn cả một cái vòi chất lượng. Rồi tiếp đến là một cái sản phẩm gọi là hệ sinh thái của Nhật. Thì đây là một cái chiếc máy lọc nước EU301. Thì đây là một chiếc máy mà bản thân mình thấy là nó cùng hệ sinh thái nhưng mà có kích thước nhỏ gọn, thẩm mỹ. Đây là chiếc máy có thể tạo kìm nhé mọi người, tạo kìm thì mọi người biết rồi đó, nó sẽ tốt cho cơ thể chúng ta để giúp cho trung hòa cái lượng axit ở trong dạ dày đó. Rồi thì về chiếc máy Cleansui EU301 này thì bản thân nó bên dưới chỉ cấu thành là một cái bình điện giải và một cái lỗ lọc khá là gọn gàng để chúng ta có thể lắp đặt bên dưới chiếc chậu rửa nha mọi người. Nó sử dụng chung cái hệ đường nước của ở cái vòi rửa. Đấy thì mọi người thấy không ạ, nó khá là gọn gàng. Đấy, mình sâu cho mọi người thấy được khi mà chúng ta lắp đặt một chiếc vòi lọc này, một chiếc máy lọc kìm này có thể lắp bên trái hoặc bên phải. Đó, rồi ok nhé. Thì với những cái giải sản phẩm như thế này thì mình gọi nó là một cái hệ sinh thái chậu, vòi và lọc nước của Nhật Bản. Thì những ai yêu thích và quan tâm đến chất lượng của sản phẩm thì có thể là tham khảo những chiếc chậu Shigeru, vòi của KVK và lọc kìm của hãng Cleansui. Đó là những cái gì mình muốn chia sẻ trong video hôm nay. Hy vọng rằng chúng ta tìm hiểu thêm những sản phẩm chất lượng thì có thể nhấp xuống đường link mô tả bên dưới. Mình đang để một cái trang web hoặc là số điện thoại ở góc phải màn hình để chúng ta xem và tham khảo thêm nhé. Còn bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.